Hùng Rô Kiêu Ngạo. Người gian không thích sấm, còn người dâm không thích sáng. Làm giấm thì chua, mà làm chúa thì dâm. Tâm không đầy như tây không đầm. Không nên giỡn quá lố, trong ngày dỗ quá lớn. Da nhăn thì kéo, da nhéo thì căng. Có những người chỉ đi mưa mà chưa đi Mỹ. Các cô thích anh chàng ngông mà không thích anh chồng ngang. Không phải ăn cơm chay là thành thiền, và ăn cơm chiên là thành thầy. Người lao động làm lính, còn người linh động làm láo. Người lao động hay bịnh, còn người linh động hay bảo. Người lao động cầm đinh, còn người linh động cầm đao. Sống nhờ lương mà sướng nhờ lông. Người già ngồi câu, còn người giàu ngồi ca. Cứng chỗ đó thì có chỗ đứng. Nhiều người năng làm việc thiện mà không thiên làm việc nặng. Cái gì thẳng thì không cong, còn cái gì thỏng thì không căng. Đàn ông có người trên răng dưới dế, và có người trên dê dưới rắn. Điếc không sợ súng mà đúng không sợ xiết. Củ không đứng vì cứng không đủ. Dù chết không tấm hình nhưng tình không chấm hết. Ngày xưa các cụ có câu, còn ngày nay các cậu có gì hả? Có gì thì các bạn biết rồi đó.